Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Việt Nam Logistics được phát sóng trên kênh truyền hình quốc gia VTV9 Đài truyền hình Việt Nam. Thưa quý vị, tuyến luồng vận tải được xem như là huyết mạch của nền kinh tế. Việt Nam là quốc gia có những thuận lợi vô cùng lớn về đường biển và đường sông. Tuy nhiên thực trạng tuyến luồng ở Việt Nam hiện nay thì vẫn còn nhiều bất cập, khiến cho vận chuyển hàng hóa gặp rất nhiều khó khăn, thậm chí là tắc nghẽn. Chính vì vậy, để thúc đẩy dòng hàng hóa, các điểm nghẽn trên luồng vận tải thì cần phải được khai thông. Và cùng bàn về chủ đề này ngày hôm nay, chúng tôi giới thiệu với quý vị hai vị khách mời. Xin được giới thiệu ông Đỗ Công Khanh, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Gemadep, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Cảng Quốc tế Gemalink. Và vị khách mời thứ hai xin giới thiệu với quý vị ông Phạm Anh Tuấn, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn Thiết kế Cảng Kỹ thuật Biển Portscoast. Rất cảm ơn hai vị khách mời đã dành thời gian đến với chương trình. Và trước khi chúng ta cùng đi trao đổi sâu hơn về chủ đề của chương trình ngày hôm nay, thì chúng tôi xin mời quý vị cũng như là quý vị khán giả theo dõi đoạn phóng sự sau đây. Yêu cầu độ mớn nước của con tàu Kinabanka khoảng 9 mét, trong khi độ sâu luồng Bạch Đằng sông Cấm được thiết kế khoảng 7 mét, chưa kể đã bị sa bồi. Chính vì vậy, con tàu này phải neo khu vực phao số 0 gần 20 tiếng để chờ thủy triều lên mới có thể di chuyển và cập cảng Nam Đình Vũ, Hải Phòng làm hàng. Gần một ngày tàu neo chờ, đồng nghĩa với việc chủ tàu tốn thêm chi phí hàng chục ngàn đô la Mỹ. Dù đây chỉ là con tàu có cỡ trung bình, nhỏ. Cái tàu mà trên 8,5 mét ấy, đều phải chờ thủy triều hàng ngày cỡ 6 đến 10 tiếng. Như vậy thì cũng đã là một cái chi phí tàu mất tương đối lớn. Bởi vì mà chẳng hạn như bây giờ tính trung bình khoảng tàu 1.000 TEU khoảng gần 20.000 đô một ngày. Như cái chi phí này ấy, nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến giá cước vận tải biển, cái hoạt động kinh doanh xuất nhập khẩu, sản xuất hàng hóa qua cảng ở khu vực phía Bắc này. Tàu chờ con nước, cảng chờ tàu, doanh nghiệp chờ nguyên liệu hàng hóa. Cả chuỗi cung ứng sản xuất đều bị chậm lại. Hơn nữa, với trọng tải tàu phổ biến hiện nay đang ra vào tại khu vực cảng Đình Vũ là 30.000 tấn, tương đương với 1.700 tới 2.000 TEU. Để đảm bảo hành hải an toàn, ngoài việc phải đợi thủy triều, đa phần các con tàu còn phải giảm tải, tức là giảm khối lượng hàng hóa chất xếp trên tàu. Với cái việc mà cắt bớt khoảng 1 mét đến 1,5 mét mớn như thế thì tương đương với khoảng tầm 3.500 tấn đến 4.000 tấn. Và thì như thế mỗi một tàu sẽ giảm sản lượng khoảng 500-600 TEU và tương đương với giảm doanh thu của cảng khoảng 500 triệu Việt Nam đồng trên mỗi chuyến tàu. Mà mỗi một ngày hiện nay thì khu vực Hải Phòng khai thác khoảng từ 10 đến 15 chuyến. Như vậy chúng ta có thể thấy là cái con số là sụt giảm sản lượng và doanh thu do hạn chế về luồng tại khu vực Hải Phòng là rất lớn. Ít gặp vấn đề sa bồi hơn cụm cảng Hải Phòng. Tuy nhiên, Cái Mép Thị Vải lại đang gặp khó khăn khi công tác nạo vét khu nước trước bến đang bị đình trệ. Nhiều tàu mẹ cũng buộc phải giảm tải khi cập cảng làm hàng tại đây. Ngoài ra, kết nối giữa đồng bằng sông Cửu Long và cụm cảng Cái Mép Thị Vải bằng đường thủy hiện vẫn tồn tại một số điểm nghẽn. Cơ quan quản lý nhà nước làm sao mà khơi thông luồng lạch, nâng cái độ sâu lên, rồi cải thiện được tính công của các cái cây cầu mà còn thấp trong cái khu vực để tăng cường cái khả năng vận chuyển trên đường thủy tới đồng bằng sông Cửu Long. Trong một quốc gia mà độ mở của nền kinh tế cao với kim ngạch xuất nhập khẩu gấp khoảng 2 lần GDP như Việt Nam, thì vai trò của hệ thống cảng biển quốc tế và logistics là vô cùng quan trọng. Bất cứ một điểm nghẽn nào làm chậm tốc độ lưu chuyển của dòng hàng hóa đều cần được sớm khai thông, giảm thiểu tác động tiêu cực đến hoạt động sản xuất, giao thương quốc gia. Thưa ông Khanh, Gemadep thì hiện tại đang khai thác cảng container quốc tế ở cả Hải Phòng và Cái Mép Thị Vải. Như vậy thì Gemadep nói riêng cũng như là các doanh nghiệp cảng khác nói chung, theo ông thì đang gặp những cái khó khăn cụ thể như thế nào? Ông có thể chia sẻ ở đây. Hệ thống cảng tại hai đầu Bắc Nam hiện đang có cái tập trung cái mật độ giao thương lớn nhất cả nước hiện nay. Thì trong thời gian vừa qua thì tập đoàn Gemadep đã tập trung đầu tư với quy mô lớn tại 3 cảng tại khu vực phía Bắc và 1 cảng nước sâu tại khu vực Cái Mép là cảng Gemalink. Thì cái quy mô đầu tư lớn không chỉ đối với cơ sở hạ tầng mà còn cả với những cái trang thiết bị hiện đại, là mục đích là nâng cao cái năng suất xếp dỡ nhằm đáp ứng yêu cầu của các cái hãng tàu là cái khách hàng ngày càng cao hơn. Tuy nhiên thì cái sự cố gắng, sự nỗ lực của các doanh nghiệp cảng như chúng tôi thì có lẽ cũng chưa đủ. Chúng tôi cần cái sự mà chung tay góp sức của các cái cơ quan chức năng. Cụ thể hãy nói về khu vực Hải Phòng, khi mà cái tuyến luồng nó bị cạn
thì các cái hãng tàu họ muốn đưa tàu vào cảng thì họ sẽ phải chờ đợi khá lâu. Như vậy nó dẫn đến cái việc mà xáo trộn lịch tàu, ảnh hưởng đến cái việc mà tối ưu hóa cái công tác xếp dỡ tại cầu bến, dẫn đến cái chất lượng dịch vụ đối với hãng tàu, đối với khách hàng thì nó bị giảm sút cho các doanh nghiệp cảng. Còn với khu vực Cái Mép thì cái vấn đề quan trọng nhất của cái khu vực này đó là chúng ta cần đảm bảo cái độ sâu trước bến và độ sâu tuyến luồng. Và khi mà chúng ta thực hiện tốt cái việc này thì sẽ giúp cho cái lượng hàng hóa nó lưu thông từ Việt Nam ra thế giới một cách nhanh chóng, dễ dàng và với một cái chi phí hợp lý hơn. Dạ vâng, để giải quyết được cái vấn đề bồi lắng á, thì cái giải pháp hữu hiệu đó là nạo vét. Như vậy thì với cái công tác này hiện nay đang được triển khai như thế nào ở cả hai cụm cảng cửa ngõ trung chuyển quốc tế? Ông Tuấn có thể chia sẻ cho chúng tôi rõ hơn. Các cái công trình hàng hải ấy, thì ngoài những cái giải pháp về gọi là công trình để có thể hạn chế ra bồi thì việc mà nạo vét duy tu vẫn là cái giải pháp gọi là thường xuyên và hữu hiệu nhất. Đối với lại cái luồng Hải Phòng, Cục Hàng hải đang nạo vét sâu đến 13 mét. Riêng cái đoạn Bạch Đằng, sông Cấm, Hà Nam thì hiện nay chúng ta cũng có rất nhiều những cái bến cảng container, cảng khác ở phía trong. Tuy nhiên thì hiện nay thì cái độ sâu theo quy hoạch thì nạo vét đến có khoảng độ sâu khoảng 7,2 m. Cái độ sâu này ấy, thì nó cũng hạn chế khá nhiều về cái cỡ tải trọng tàu đi vào cái khu vực này. Thì đương nhiên là nếu như chúng ta mà có thể là nạo vét được sâu hơn, mở rộng luồng hơn thì chúng ta sẽ tận dụng khai thác tối đa cái cơ sở hạ tầng các cái phía cảng ở phía trong đã được đầu tư. Còn đối với luồng Cái Mép Thị Vải, Cục Hàng hải vẫn đang duy trì cái độ sâu là khoảng 14 mét. Hiện nay thì vẫn tồn tại những cái khó khăn, cái nạo vét duy tu cái khu nước trước bến của từng doanh nghiệp cảng vẫn đang vướng ở cái thì chúng ta cũng hình dung là với mỗi một cái cảng thì sẽ phải tự đi tìm cái vị trí đổ đất nạo vét. Rồi đi xin phép, rồi đánh giá tác động môi trường, rồi phê duyệt. Đấy thì nó rất chi là bất cập. Mà thực tế thì chúng ta cũng hình dung rằng là không có một cái quỹ đất nào trên bờ có thể đủ để cho chúng ta trong suốt cái thời hạn hoạt động của cảng. Nếu như chúng ta không giải quyết những cái vấn đề đó, gọi là điểm nghẽn, thì chúng ta cũng có thể là bị ảnh hưởng rất nhiều đến hàng hóa xuất nhập khẩu Việt Nam và đối với lại cả nền kinh tế Việt Nam. Trong cái năm vừa rồi thì các cảng như Gemalink hay là SSIT hoặc CMIT đã phải từ chối một số cái tàu bởi vì là cái mớn của nó vượt ra khỏi cái khuôn khổ của cái luồng và cái bến. Và khi mà từ chối thì đương nhiên là họ lại chuyển sang các cái trung tâm khác như là Singapore hoặc Malaysia. Ngoài ra thì tôi nghĩ rằng nó ảnh hưởng đến cả cái an toàn hàng hải. Vì chúng ta cũng biết rằng nếu như mà luồng cạn, bến cảng cạn mà tàu mắc cạn thì nó sẽ mang lại những cái thiệt hại rất lớn. Dạ vâng, xin cảm ơn ông. Vâng, kính thưa quý vị, khơi thông luồng vận tải thì sẽ giúp cho vấn đề lưu thông hàng hóa được nhanh hơn, được hiệu quả hơn. Và hiện nay thì Bộ Giao thông Vận tải cũng đã có cái kế hoạch nạo vét khơi thông luồng ở cả cụm cảng Hải Phòng cũng như là Cái Mép Thị Vải. Và ngay sau đây thì chúng tôi xin được gửi đến quý vị ý kiến của Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Xuân Sang về nội dung này. Trong cái vốn trung hạn hiện nay 21-25 chúng ta có một số cái dự án với đường thủy nội địa. Bộ Giao thông Vận tải đã mở rộng kênh chợ gọi Xuân 2 và các cái cầu có tinh không thấp đảm bảo cho các cái xà lan container có thể chở được từ trên 2 lớp, 3 lớp, 4 lớp đi qua đây làm tăng hiệu quả của vận tải. Thứ hai là với đường biển. Chính phủ cũng đã bố trí tiền trong trung hạn lần này cho khoan tranh bố giai đoạn 2 và chúng tôi sẽ nỗ lực hết sức cho việc bố trí kinh phí nạo vét duy tu tuyến luồng này, đảm bảo cái độ sâu chuẩn tắc âm 6,5 trên toàn tuyến và nạo vét nâng cao độ sâu của tuyến luồng Cái Mép Thị Vải từ âm 14 m hiện nay mà xuống đến âm 15,5 m trong giai đoạn tới. Quan trọng nhất của dự án này chính là vị trí đổ vật chất nạo vét. Về cơ bản chúng tôi đã thu xếp được. Liên quan đến nội dung nạo vét duy tu trước bến của các cái bến cảng ở khu vực Bà Rịa Vũng Tàu. Chúng tôi cũng đã nhiều lần làm việc với Bà Rịa Vũng Tàu để cùng với Bà Rịa Vũng Tàu cùng với lại Bộ Tài nguyên Môi trường để tháo gỡ phát sinh này. Thưa quý vị, như là thông tin mà Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Xuân Sang vừa chia sẻ thì Cái Mép Thị Vải thì được nạo vét mới để tạo độ sâu 15,5 m. Và thưa ông Tuấn, với cái độ sâu mới của luồng là khoảng 15,5 m thì cái năng lực đón tàu trọng tải lớn của cụm cảng Cái Mép Thị Vải sẽ có được cái sự thay đổi như thế nào? Tăng độ sâu từ 14 m lên 15,5 m thì phải nói là cái đấy là các cái cảng
là mong chờ rất nhiều rồi. Đấy. Thay vì trước đây thì chúng ta là cái tàu khoảng 15 mét, mướn 15 mét, chúng ta phải giảm tải và chúng ta phải chờ chiều. Thì hiện nay chúng ta có thể chở được thêm hàng hóa và cái thời gian mà chờ thủy triều nó sẽ giảm đi. Thì rõ ràng là khi mà cảng đã tiếp nhận được thì có nghĩa là các cái hải trình của các cái đội tàu trên thế giới ghé vào đây có thể lấy hàng, có thể trả hàng, nó được thuận tiện hơn rất nhiều. Cỡ tàu khoảng 214.000 tấn ấy, thì là cái mớn nước, riêng mớn nước của nó là nó tầm khoảng 16 đến 16 mét rưỡi. Đấy, thì với những cái cỡ tàu mà đến 250.000 thì mớn nước nó cũng tầm khoảng 16-17 mét. Thế thì để mà những cái tàu đấy mà chạy vào thì chúng ta còn cần một cái độ dự trữ ở phía dưới, tức là nó tầm khoảng 1 đến 2 mét. Như thế thì về mặt nguyên tắc thì cái độ sâu luồng nó cần phải là khoảng từ 17 đến 18 mét. Chúng tôi cũng kỳ vọng rằng là với cái độ sâu khoảng 15 mét rưỡi cho cái đợt này, và trong tương lai thì sẽ tiếp tục để nạo vét đến khoảng 16 hoặc 17 mét. Dạ vâng, chúng ta cũng đều mong chờ điều đó sẽ sớm thôi ạ. Thưa ông Khanh, chúng tôi biết là Gemalink thì thường xuyên đón những tàu mẹ siêu lớn. Vậy thì Gemalink có thể chia sẻ thêm về cái cách mà công ty mình chủ động thực hiện để mà khơi thông cái dòng chảy hàng hóa của khu vực như thế nào không? Tuyến luồng vật lý như anh Tuấn Tổng đốc Postcode vừa chia sẻ thì theo tôi còn một cái yếu tố cũng đặc biệt quan trọng nữa chúng ta cần phải xem xét đến, đó là cái dòng chảy thông tin. Trong thời gian vừa qua tại Gemalink chúng tôi cũng ưu tiên áp dụng công nghệ số, chuyển đổi số tích hợp với lại cổng thông tin một cửa quốc gia. Và khi đưa cái phần mềm Rivergate vào khai thác thì chúng tôi kết nối giữa các cái nhà khai thác cảng với những cái nhà kinh doanh vận tải xà lan và các cái cơ quan chức năng như hải quan, cảng vụ. Khi mà trong cái chuỗi cung ứng cái luồng thông tin được trao đổi, chia sẻ một cách thông suốt, minh bạch và theo một cái thời gian thực như thế thì sẽ dẫn đến cái việc là các bên đều có thể chủ động trong các cái công tác của mình. Và cái điều này nó càng có ý nghĩa hơn nữa khi mà cái thời gian vừa qua Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo các cái bộ ban ngành xem xét áp dụng cơ chế thí điểm việc kết hợp làm hàng, kết nối giữa các cảng ở trong khu vực Cái Mép Thị Vải, gọi tắt là cái cơ chế cảng mở. Và khi mà đưa cái cơ chế cảng mở này vào áp dụng thì tất nhiên là chúng ta sẽ phải cần những cái phần mềm để kết nối cơ quan quản lý, ví dụ như cơ quan hải quan với lại các cái nhà khai thác cảng. Cơ sở dữ liệu thông tin chắc chắn sẽ được cập nhật rồi truyền tải một cách nhanh chóng, thông suốt và minh bạch, sẽ giúp cho cơ quan quản lý nhà nước như cơ quan hải quan có thể kiểm soát được những cái hoạt động trong khu vực cảng mở. Và nó cũng là một cái yếu tố để đảm bảo cho mô hình cảng mở này được thành công. Dạ vâng, và chúng ta cũng đều biết là khác với vận tải đường bộ, hiện vận tải thủy thì có rất là ít giải pháp công nghệ quản lý được triển khai, cũng như là các doanh nghiệp trong ngành ứng dụng. Để có thêm thông tin về giải pháp mà ông Khanh vừa chia sẻ, chúng tôi mời quý vị sẽ theo dõi đoạn phóng sự sau đây. Theo kế hoạch, hôm nay công ty vận tải đa phương thức Bình Dương sẽ có 2 xà lan cập cảng Gemalink để làm hàng. Nhờ tình trạng cầu bến, danh sách container, lộ trình di chuyển của xà lan được cập nhật liên tục theo thời gian thực lên hệ thống Rivergate, cả 2 xà lan của công ty đã được cập cảng Gemalink làm hàng theo đúng kế hoạch. Trước khi mà có Rivergate được áp dụng ở cảng, đa phần thì khi tàu ra tới ngoài cảng thì vẫn phải neo chờ. Tại vì kế hoạch thì gửi nhưng mà nói chung là không có cập nhật thông tin kịp thời. Thì hiện tại khi mà có Rivergate thì chúng tôi có thể chủ động đưa kế hoạch trước cho cảng, và dựa vào Rivergate chúng tôi có thể kiểm tra lịch tàu mẹ, lịch cắt máng và tình hình cầu bến ngoài đó, và chủ động trong việc điều chỉnh thời gian chạy từ các cảng Bình Dương, Hồ Chí Minh ra ngoài Cái Mép. Rivergate là nền tảng công nghệ giúp kết nối thông tin theo thời gian thực giữa ICD, cảng, xà lan, chủ hàng với các cơ quan chức năng. Nhờ dòng thông tin thông suốt, sự phối hợp giữa các bên liên quan luôn nhịp nhàng. Theo đó, dòng hàng hóa được lưu chuyển nhanh hơn, hiệu quả hơn. Rivergate là giải pháp được Gemalink và Cofano Software Solution BV từ Hà Lan phối hợp phát triển dựa trên kinh nghiệm của nhiều quốc gia ở châu Âu có hệ thống vận tải thủy phát triển đã triển khai trước đó. Đây là giải pháp mang tính cộng đồng nhằm giải quyết vấn đề tồn đọng trong chuỗi vận tải thủy tại khu vực phía Nam. Tại Rotterdam, Hà Lan, chúng tôi đã triển khai một nền tảng cập nhật thông tin vận hành của tất cả các xà lan và bến cảng trong khu vực.
Và từ các thông tin này, một thuật toán giúp chúng tôi ra quyết định điều phối việc làm hàng cho xà lan một cách hiệu quả. Hiện nay, giải pháp này cũng đã bắt đầu triển khai tại cái mép thị vải với sự hỗ trợ từ Rivergate. Đây là bước đi đầu tiên khi các thông tin của các bên liên quan được thu thập và chuẩn hóa. Tôi hoàn toàn tin tưởng cái mép thị vải có thể đạt được thành tựu như Rotterdam trong tương lai không xa. Khoảng 80% hàng hóa xuất nhập khẩu tại cụm cảng Cái Mép Thị Vải được vận chuyển bằng xà lan. Vì vậy, việc bố trí phương tiện làm hàng này một cách khoa học, hiệu quả sẽ mang lại lợi ích to lớn cho tất cả các bên. Nhất là trong điều kiện nhiều cảng tại đây chưa có cầu bến riêng cho xà lan, khiến cho tình trạng xà lan neo chờ làm hàng đang diễn ra khá phổ biến hiện nay. Theo quý vị, thì để tuyến luồng vận tải ở khu vực Hải Phòng cũng như là Cái Mép Thị Vải được thông suốt, được thúc đẩy dòng hàng hóa vận chuyển một cách nhanh chóng và hiệu quả hơn, Bộ Giao thông Vận tải cũng như là Chính phủ cần phải có những cái giải pháp như thế nào, cần phải có cái chính sách như thế nào để có thể khuyến khích điều này một cách hiệu quả? Để đảm bảo cho chúng ta khai thác tốt nhất và thích ứng với lại cái cỡ tàu của cái đội tàu trên thế giới, thì chúng ta có lẽ cũng không dừng lại ở cái con số là 14 mét cho luồng Hải Phòng hoặc là 15,5 mét cho luồng Cái Mép Thị Vải, mà sẽ tiếp tục phải nghiên cứu để đảm bảo cho làm sao cho các cái tàu tới họ không phải chờ, họ không phải giảm tải. Có nghĩa là chúng ta nghiên cứu có thể là tăng bề rộng hay là nạo vét sâu hơn. Thứ hai là đối với lại cái phần mà duy trì độ sâu của luồng, khu nước trước bến của từng doanh nghiệp cảng thì lại liên quan đến vấn đề là đổ vật chất nạo vét. Theo tôi nghĩ là cái việc đó cần phải giải quyết một cách căn cơ. Tức là khi mà chúng ta tìm kiếm, chúng ta quy hoạch một cái khu vực đổ đất nạo vét cho từng cái khu cảng biển, thì lúc đó chúng ta đã thực hiện đầy đủ tất cả những cái đánh giá tác động môi trường, rồi quan trắc, rồi cấp phép, rồi tính gọi là cái công suất của cái khu vực đó, thì coi như là làm một lần. Còn lại là sau này từng dự án nạo vét thì cứ thế là xin phép đi đổ thôi để giải quyết cái khai thông cái tuyến luồng vào hai cái khu cảng lớn nhất cả nước. Ở góc độ một doanh nghiệp đại diện cho ngành thì chúng tôi cho rằng là cái việc đầu tiên chúng ta cần khơi thông cái tuyến luồng về vật lý với các cái biện pháp như sau: đảm bảo cái việc duy tu nạo vét, làm sao cho luồng lúc nào cũng được thông thoáng. Cái việc này thì đề nghị các cái cơ quan chủ quản thì sẽ tổ chức đấu thầu xã hội hóa theo cái hướng ổn định và lâu dài. Cơ quan nhà nước sẽ có những cái chính sách để làm sao mà kêu gọi các cái nguồn lực cũng như các cái thành phần kinh tế khác của xã hội mà có đủ cái năng lực tham gia vào cái nghiệp vụ này. Biện pháp thứ hai đó là chúng ta cần quy hoạch cái vị trí đổ bùn như anh Tuấn vừa chia sẻ. Song song với cái việc mà khơi thông tuyến luồng vật lý thì tôi nghĩ là cũng cần phải thúc đẩy cái dòng chảy hàng hóa cũng như là cái dòng chảy thông tin. Và để có một cái kết quả đột phá thì cũng cần có những cái chính sách đột phá. Thì trong cái việc mà đề xuất về các cái tuyến luồng hoặc là về cái mô hình cảng thì cụ thể thì cũng xin đề xuất là cho thử nghiệm cái tuyến luồng Cái Mép đồng bằng sông Cửu Long. Và cái đề xuất thứ hai đó là áp dụng cái mô hình cảng mở vào trong cái khu vực cảng container Cái Mép một cách sớm nhất có thể. Dạ vâng, rất cảm ơn ý kiến chia sẻ của hai vị khách mời, và chúng ta hoàn toàn mong chờ cái việc là có những cái chính sách đột phá, những cái giải pháp đột phá để cái việc mà khơi thông tuyến luồng cũng như là thúc đẩy dòng chảy hàng hóa của chúng ta đạt được một cái hiệu quả cao hơn nữa, sớm hơn nữa. Vâng, một lần nữa rất cảm ơn quý vị khách mời đã dành thời gian đến với chương trình và chia sẻ những cái thông tin rất là thiết thực ạ. Cảm ơn quý vị. Và chương trình Việt Nam Logistics kỳ này xin được khép lại tại đây. Kính chào quý vị các bạn, hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình lần sau.